Access your free language gifts right now before they expire. Here's what you're getting this month. First, the Making Plans Conversation Cheat Sheet. With this brand new cheat sheet, you'll be able to make plans in your target language and learn useful phrases like, when are we meeting? Would you like to join? And more. Second, the Talking About Family Writing Workbook. With this printable PDF, you'll learn all the must-know words and phrases for family, and you'll be able to practice writing the phrases out as well. Download it for free right now. Third, can you talk about space in your target language? Learn how to say star, sun, planet, and more with this quick vocab bonus. Fourth, must-know words for energy production. Learn how to say solar power, battery, windmill, and much more with this 1-minute vocabulary lesson. Fifth, the 20 phrases for daily routines. If you can't talk about your day yet, this 1-minute lesson will get you speaking. You'll learn the must-know phrases, from talking about waking up and brushing your teeth to dinner and going to sleep. Sixth, free language learning audiobooks. Want free access to our huge library of beginner-level audiobooks? Then click the link below. Save the audiobooks to your device and listen and learn. They're yours to keep forever. And finally, the deal of the month. If you want to finally master the language with lessons by real teachers and our complete language learning program, get 35% off Premium or Premium Plus with the Power Up sale. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. Xin chào các bạn, mình là Linh đây. Hi guys, it's Linh. Welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. In this video today, we're going to talk about all the vocabulary for the arts. And what is your favorite art? Let's find out in this video. Let's see what we got. Number one, very easy, and I think it's very common. Vẽ tranh. Vẽ tranh. Vẽ tranh. That means to paint or to draw. Vẽ tranh. Vẽ dấu ngã, so we have to bend the sound a little bit. Vẽ tranh. Màu. Màu. Màu means color. So in order to paint, you need colors, right? Để vẽ tranh, chúng ta cần có màu sắc. Để vẽ tranh, chúng ta cần có màu sắc. Màu sắc means like colors in general. Màu or màu sắc. Giấy. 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 So we've got giấy is paper in general. And like drawing paper specifically, we say giấy vẽ. Giấy vẽ. Giấy vẽ. Okay? Bạt vẽ. Bạt vẽ. Bạt vẽ. Bạt vẽ means canvas, or it's like the fabric that you use for drawing. Bạt vẽ. Thước vẽ. Thước vẽ. Thước vẽ. Thước vẽ means the bridge. Độ sáng. Độ sáng. Độ sáng. So if you want to talk about the brightness, we use độ sáng, like how bright it is or how dark it is. Độ sáng. The opposite would be độ tối, because tối is like the opposite of sáng, but it sounds a bit unnatural, so we can use mức độ tối. Mức độ tối. Mức độ is like the level of the darkness. Mức độ tối. Next one, if you want to talk about the brushes, we use cọ vẽ. Cọ vẽ. Cọ vẽ. Okay? Cọ is the brush, and we can use for drawing brush or makeup brush as well. Cọ vẽ. Kiến trúc. Kiến trúc. Kiến trúc. Kiến trúc in general is architecture. Kiến trúc. So for example, if you want to say that I was majored in architecture, we say tôi học ngành kiến trúc. Tôi học ngành kiến trúc. Tôi học ngành kiến trúc. Tranh sơn dầu. Tranh sơn dầu. Tranh sơn dầu.
Tranh sơn dầu also means canvas. It's like the kind of picture where you use like oil colors to paint or to draw. Sơn dầu means like oil painting. So tranh sơn dầu, the canvas. Thư pháp. Thư pháp. Thư pháp means calligraphy. Thư pháp. Thư pháp is very famous in Vietnam, especially during Tết holiday, because you can find like a lot of small calligraphy shops near the first university of Vietnam, which is Văn Miếu, and we have a lot of artists, or we can call them masters, or in Vietnamese we call them thầy đồ. Thầy đồ. So they would do calligraphy very nicely. So usually on the first day of Lunar New Year, we would go there to ask for a letter, a traditional Vietnamese letter, so to bring luck to us. Chạm khắc. Chạm khắc. Chạm khắc. Chạm khắc means carves. Carves, okay? Chạm. This is also something new to me, so I don't really know how to explain because I'm not good at arts. But chạm khắc. Phấn. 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 Phấn we use for chalk. Phấn. Phấn, okay? Bút chì màu. Bút chì màu. Màu, okay? Bút chì màu. So you can either pronounce màu or màu is also fine. Màu, màu, bút chì màu, bút chì màu. Compa. Compa. Compa means compass. Compa. This is like a borrowed word, right? Độ tương phản. Độ tương phản. Độ tương phản. So we use this one for contrast. Độ tương phản as a noun, okay? Độ tương phản, contrast. Độ tương phản. Bút sáp màu. Bút sáp màu. Bút sáp màu. So we use bút sáp màu for crayon and bút chì màu for pencils, okay? For colored pencils. Bút sáp màu. Thủ công. Thủ công. Thủ công means craft. Thủ công, so we can either use thủ công or nghề thủ công is like a job, handicraft, right? Nghề thủ công for job or something is handicrafted. We use thủ công as an adjective. Thủ công. Sáng tạo. Sáng tạo. Sáng tạo means to create or creativity. Sáng tạo. So sáng tạo here in Vietnamese we can either use for a noun or for a verb. Sáng tạo. For example, like cô ấy rất sáng tạo means like she is very creative, right? Cô ấy rất sáng tạo. But if you want to say like I like your creativity, we can say tôi thích sự sáng tạo của bạn. Tôi thích sự sáng tạo của bạn. Tôi thích sự sáng tạo của bạn. Đánh bóng. Đánh bóng. Đánh bóng means cross-hatching. Đánh bóng. Also, nghệ thuật. Nghệ thuật. Nghệ thuật. Nghệ thuật means art. So, nghệ sĩ. Nghệ sĩ. Nghệ sĩ. Nghệ sĩ means artists or people who do art for a living. Artist, nghệ sĩ. If you want to use like artists in general, we use nghệ sĩ. However, more specifically, if you want to use like họa sĩ, họa sĩ, họa sĩ, that means a painter. Họa sĩ. Or if you want to say singer, we use ca sĩ, ca sĩ. So when you put sĩ at the end of the words, that means like people who do arts. Also, not very relevant, but bác sĩ means doctor. So what else? Let me see. But also we have another word, nghệ nhân. Nghệ nhân. Nghệ nhân also means artist, but it's more formal and it's more traditional. So this word we use for like
people at higher level, artists at higher level, and maybe they are very respected, or maybe they are like senior artists. So we use nghệ nhân, nghệ nhân. trang trí, trang trí. trang trí means to decorate. trang trí, okay? And if you want to use decoration, so we use sự trang trí, sự trang trí. But for example, like if you use trang trí in sentence, that can be used or that can be understood as a noun or an adjective or even a verb. Thiết kế, thiết kế. Thiết kế means to design. Thiết kế, and designer we use nhà thiết kế, nhà thiết kế, nhà thiết kế. But we don't use thiết kế sĩ, okay? Nhà thiết kế. Bản vẽ, bản vẽ. Bản vẽ means a drawing, okay? A noun. Bản vẽ is like a piece of art that you already finished or that you have just already drawn or painted. Bản vẽ. Giá vẽ, giá vẽ, giá vẽ. Giá vẽ means easel. Giá vẽ. So it's like a piece of wood that you use to put your drawing on. Giá vẽ. Tranh điêu khắc, tranh điêu khắc. Tranh điêu khắc, or you can use like điêu khắc. Điêu khắc means engraving. Tranh điêu khắc or điêu khắc. So tranh điêu khắc is like the piece of art, the noun, okay? And điêu khắc is like the art in general. Điêu khắc. Buổi triển lãm, buổi triển lãm. Buổi triển lãm means exhibition. And to exhibit, I mean a verb, we use triển lãm, okay? Triển lãm. So a lot of Vietnamese verbs, if you want to turn them from a verb to a noun, most of the time we will just add like one word before the verb, so that would be a noun. For example, like triển lãm is exhibits, right? And buổi triển lãm is exhibition. Phim, phim. Phim, or we can use thước phim. Thước phim means like film. Phim or thước phim. So this is also a borrowing word, right? Thước phim. If you want to talk about frames, we use khung. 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 So like my videos frame, we use khung hình. Khung hình. Khung hình. Bộ sưu tập. Bộ sưu tập. Bộ sưu tập for collection or gallery. Bộ sưu tập, but mostly we use collection. Collection. Bộ sưu tập. Thổi thủy tinh. Thổi thủy tinh. Thổi thủy tinh means glass blowing. And if you want to say like glass blowing technique, we use kỹ thuật thổi thủy tinh. Kỹ thuật thổi thủy tinh. So kỹ thuật here is a technique. Kỹ thuật thổi thủy tinh, glass blowing technique. Sơn phủ. Sơn phủ. Sơn phủ. Sơn phủ is like the glaze, like the top layer of something, a painting, or even for cakes, baking cakes. Sơn phủ, okay? But for cakes we don't use sơn phủ, we use lớp phủ, it's like the cover layer. Lớp phủ. So in arts we use glaze as sơn phủ. Bột màu. Bột màu. Bột màu is like the powder, the color powder, or gouache. I don't know if I pronounced correctly, but gouache. Gouache. I think so. Also, one more word, thiết kế đồ họa. Thiết kế đồ họa. Thiết kế đồ họa. Do you remember what thiết kế is? Thiết kế is design, right? Đồ họa, graphic.
thiết kế đồ họa, graphic design. Alright, so that's it for today. Thank you so much. I know this is a tough topic, but I think it's gonna be very interesting for artists. And I hope that if you're watching and you are an artist, let me know in the comment below so we can make friends, okay? Also, with this kind of video that provides you a lot of vocabulary, don't forget to mix sentences and type your sentence at the comment below so we can discuss together, okay? Thank you so much for watching this video today. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website Vietnamesepod101.com for your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. Thank you so much and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào các bạn, Linh đây. Hi guys, it's Linh. Welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. This video today is gonna be helpful and you guys can apply immediately because we use it a lot and let's say every day. So the topic today is gonna be words for hygiene, and let's find out what we got. So what you do first in the morning when you wake up every day, of course we have to do hygiene, right? Personal hygiene. So in Vietnamese we say vệ sinh cá nhân. Vệ sinh cá nhân. Vệ sinh cá nhân. Vệ sinh is hygiene and cá nhân is personal. Vệ sinh cá nhân, so it's like it's everything that we need to make ourselves clean, right? So vệ sinh cá nhân. Now let's go more specific. First, maybe you would warm up a little bit, so we use khởi động. Khởi động. Khởi động for warm up. Khởi động. So you can either khởi động trên giường means like warm up on bed, khởi động trên giường, or like khởi động ở ngoài sân means to warm up in the garden or in the yard. Khởi động ngoài sân. So next one, I would brush my teeth, right? So we say đánh răng, đánh răng, đánh răng, đánh răng, and rửa mặt, rửa mặt, okay? To wash my face or to wash up, rửa mặt. Of course, we need to use something to brush our teeth. So toothpaste, kem đánh răng, kem đánh răng. Kem đánh răng. Kem is like cream or paste. Kem đánh răng, toothpaste. And bàn chải đánh răng. Bàn chải đánh răng. Bàn chải đánh răng. Toothbrush. Bàn chải đánh răng. Also, we're gonna need some xà phòng. Xà phòng. Xà phòng for soap. Xà phòng. So xà phòng here is like hand washing soap, but if you want to use like cleanser for your face, we use sữa rửa mặt. Sữa rửa mặt. Sữa rửa mặt. Okay, good job. Next one, if you use towels, so we say khăn mặt. Khăn mặt. Khăn mặt. Khăn mặt is like the small towel for face, right? And if you want to use the big towel for after washing or after taking a bath, we use khăn tắm. Khăn tắm. Khăn tắm is a big one. Khăn tắm. Good job. If you want to remove your makeup, we use kem tẩy trang. Kem tẩy trang. Kem cream. Kem tẩy trang có nghĩa là makeup remover. Kem tẩy trang, so it's like cream or oil or any kind of makeup remover. Kem tẩy trang. And also if you want to use like the cotton pad that we use to remove makeup, we say bông tẩy trang. Bông tẩy trang. Kem tẩy trang, bông tẩy trang. So if you want to do some skincare, like to take care of your skin, to make it nicer, smoother and brighter, we use chăm sóc da. Chăm sóc da. Chăm sóc da. Da là skin and chăm sóc là to take care. Chăm sóc da. Now, if you want to take care of your hair, there are some products that we can use. For example, dầu gội đầu. Dầu gội đầu. Dầu gội đầu.
dầu gội đầu shampoo, right? And dầu xả. Dầu xả. Dầu xả. What is the next step after shampoo? Hair conditioner. Dầu xả. So in general, we say chăm sóc tóc. Chăm sóc tóc. Chăm sóc. Chăm sóc tóc. Chăm sóc tóc. Hair care. Next, if you want to take a bath, what do you need? Shower gel. So we say sữa. Sữa. Sữa tắm. Sữa tắm, okay? Sữa tắm. Sữa is like milk or like the liquid, right? Sữa tắm. Tắm is taking a bath or taking a shower. Sữa tắm, shower gel. Also from man, if you want to shave, what do you need? So shaving is cạo râu. Cạo râu. Cạo râu. Okay, and you need something to reduce pain and dry skin. We use kem cạo râu, right? Kem cạo râu. Kem cạo râu means like shaving foam. Kem cạo râu. So after taking a shower and you still want your body to have a very nice smell, or fresh or nice smell, we say we use body spray, right? So in Vietnamese we use xịt cơ thể. Xịt cơ thể. Xịt means to spray. Cơ thể is body spray. Xịt cơ thể. Right, before going out, of course, you need to put some makeup on, right? So you will look like fresher and nicer. So in Vietnamese, for makeup, we use tell me what it is. Trang điểm. Trang điểm. Trang điểm. Or nowadays we use makeup. Trang điểm. Also, like for some people, they're obsessed with nice smells or nice smells, perfume. So we use nước hoa. Nước hoa. Nước hoa. So in the north we say nước hoa, but in the south we say dầu thơm. Dầu thơm. Dầu thơm. Also, don't forget to put some sunscreens before going out because it protects your skin. So we say kem chống nắng. Kem chống nắng. Kem chống nắng means sunscreens or sunblock. Kem chống nắng. And for example, if you have very dry skin and you need to moisturize it every once in a while, so we have the kind of cream, the moisturizer, we say kem dưỡng ẩm. Kem dưỡng ẩm. Kem dưỡng ẩm. Dưỡng ẩm means kem dưỡng ẩm means moisturizer. If you want to say like hydrate yourself, we say cấp ẩm. Cấp ẩm. Cấp ẩm or cấp nước. So hydrate actually means cấp nước cho cơ thể. Cấp nước cho cơ thể by drinking water, okay? Cấp nước cho cơ thể. So hydrate yourself. Now if you have like a lot of hair on your body, I know it's very inconvenient and it's very frustrating. So we use a product which is kem tẩy lông. Kem tẩy lông. Kem tẩy lông. Do you know what it is? Leave a comment below. Alright, if you want to protect your teeth and you just want to care it in general, we say chăm sóc răng miệng. Chăm sóc răng miệng. Chăm sóc means to care, right? Răng miệng. Răng is teeth and miệng is mouth. So chăm sóc răng miệng, dental care. Chăm sóc răng miệng. Chăm sóc răng miệng. Now, if you want to have a healthy body, healthy lifestyle, and you want to be strong, you want to avoid sicknesses, we say tập thể dục. Tập thể
dục, to exercise or to work out. Tập thể dục. Tập thể dục. And to take care of health, we say chăm sóc sức khỏe. Chăm sóc sức khỏe. Chăm sóc sức khỏe. Good job. Now, if you want to have a very fresh breath and you want to be confident talking to people, what product do we use? Nước súc miệng. Nước súc miệng. Okay? Nước súc miệng. Excellent. Nước súc miệng. Chỉ nha khoa. Chỉ nha khoa. Chỉ nha khoa. Nowadays is very popular. Chỉ nha khoa. And for example, before going out, you wanna dress up, we say thay quần áo. Thay quần áo. But if you wanna say like to dress up for an event or like a special occasions, we say lên đồ. Lên đồ. Lên đồ. It literally means dress up. Đồ is like dress and lên is up. Lên đồ. Lên đồ. Alright, now you're ready for a new day. We say sẵn sàng cho một ngày mới. Sẵn sàng cho một ngày mới. Sẵn sàng cho một ngày mới means I'm ready for a new day. So you can say tôi đã sẵn sàng cho một ngày mới. Tôi đã sẵn sàng cho một ngày mới. I'm ready for a new day. And try to stay energetic, okay? So the last word that I want to introduce to you is đầy năng lượng. Đầy năng lượng. Đầy năng lượng is like full of energy, energetic. Đầy năng lượng. Okay, so that's it for today, and I hope that you're ready for a new day, and I hope that you can use this video, you can use these words that we learned in this video immediately tomorrow, okay? So let me know how it goes, and thank you so much for watching this video again. Don't forget to like this video here, subscribe the channel here, okay? And if you want to learn Vietnamese in the fastest, easiest, and most fun way, go to VietnamesePod101.com for your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. Thank you so much again and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chanh, sả, ớt, muối, tiêu, đường, mắm, muối, dầu hào, nước tương, xì dầu, gia vị. Alright, so a lot of words, a lot of things that I need to introduce to you because I'm so into cooking. And this video today, we're going to talk about some herbs and some spices that are commonly used in Vietnam. Hello everyone, my name is Linh. Welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. And let's get started. Alright, so you know that in Vietnam we have a lot of spices and herbs, right? Of course we cannot compare to other countries like India, but we have some very typical flavors that are very unique and you can't find anywhere because only Vietnamese herbs can make it. So today I'm gonna introduce you some of our very popular spices and herbs that maybe some foreigners may find it difficult to eat. So a word for all the spices in general, we say gia vị. Gia vị. Gia vị. Gia vị is like all spices in general, but in the north of Vietnam, we use gia vị for a kind of salt, which is less salty than the regular salt, but is very commonly used in every family. So gia vị, the most popular and common spice in the world, which is garlic, and in Vietnamese we say tỏi. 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 Okay, tỏi. So tỏi is very common, but the Vietnamese garlic, the tỏi Việt Nam, or we say tỏi ta. Tỏi ta is super spicy. It's very small, all the globes are very small, but it's super spicy and it smells strong. Also, we have ớt. Ớt is chili pepper, and Vietnamese ớt Việt Nam is super spicy, okay? So one of the most popular chilies in Vietnam is ớt chỉ thiên.
ớt chỉ thiên. ớt chỉ thiên. ớt chỉ thiên is the one of the very small chilies, and it's very spicy, and usually it goes like up, so it points to the sky, so we say chỉ thiên, that means pointing to the sky. ớt chỉ thiên. Also we have a very popular garlic which is tỏi đen. Tỏi đen. Tỏi đen is the black garlic, and is very expensive because it's very helpful for curing some illnesses. Tỏi đen. Next one is hành khô. Hành khô. Hành khô. Hành khô is a purple onion, and is very spicy as well. In Vietnam, the hành khô is just very small, but it's very tasty and spicy and smells good. Now next one we have hành tây. Hành tây. Hành tây is onion in general, right? And is also very common. So hành tây. Hành tây. One sentence: Thái hành tây rất cay mắt. Thái hành tây rất cay mắt. Also, we talked about salt, right? In Vietnamese, we say muối. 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 Muối is a natural salt. Muối. So if you want to visit like some of the very famous and beautiful salt farms in Vietnam, you can visit Ninh Thuận. Ninh Thuận Ninh Thuận is the province in the center of Vietnam, and there are like two very famous farm which are Cà Ná, Ninh Thuận. They're very famous with with salt farm, and also Phương Cựu. Phương Cựu. It is also a very famous salt farm. Also, one more word. This is like a slang, okay? If you want to say someone is very interesting and very entertaining, we say vựa muối. Vựa muối. Vựa muối is like a huge farm of salt. So that means that person is not boring at all. That person is so entertaining and so funny. Vựa muối. Now let's talk about sugar. In Vietnamese, we say đường. Đường. So we have the natural sugar is đường. But if you want to say like the sugar cane, we say mía đường. Mía đường. Mía đường. One more ingredient that I want to introduce to you is nghệ. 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 Nghệ is super popular in Vietnam, and the turmeric of Vietnam is so good. Very good quality. Nghệ. So for turmeric starch, we say tinh bột nghệ. Tinh bột nghệ. Tinh bột nghệ is the starch, the turmeric starch, and we export a lot because it's very expensive. Not expensive, sorry, it's very good quality. Next one, this one is like the number one popular and famous ingredients in Vietnam. Nước mắm. Nước mắm Vietnam is the best. I have to say it's the best. Nước mắm, fish sauce. Nước mắm. Nước mắm. So one of the most popular places in Vietnam with nước mắm is Phú Quốc. Phú Quốc, you have to go there. It's so popular with all the beaches, the nice beaches, and also like a lot of nice seafood. Nước mắm Phú Quốc. Nước mắm Phú Quốc. So do you know why bún chả is so popular all over the world? Because the sauce is from fish sauce, and it is just delicious. This one is unique. I love it. Mắm tôm. Mắm tôm. Mắm tôm. Do you know what it is? Bún đậu mắm tôm. Bún đậu mắm tôm is like the number one dish in Vietnam. Bún đậu mắm tôm. So mắm tôm is like the shrimp paste, and you can't find anywhere in the world. And all the mắm tôm that you know or you can buy somewhere, I think it's from Vietnam. It's super smelly, and if you like smell it for the first time, you might get shocked.
but it's very tasty. Now let's talk about vegetables. So if you want to talk about vegetables in general, like the raw vegetables that you can use, you can actually eat raw with some dishes like bún chả or bún đậu mắm tôm, or like nem lụi nướng. So you can use rau sống, rau sống, rau sống. Rau sống means vegetables, raw vegetables that you don't have to cook. Rau sống. Now we have a lot of kinds of rau sống, absolutely, right? Rau tía tô, rau tía tô, rau tía tô. I don't know if you have this in English, but I'm gonna check and I'm gonna give the translations later here. Sorry. Next one we have rau húng, rau húng, rau húng, rau húng, and what else? We have salad, salad. Salad is like the salad lettuce. Salad is specifically for salad. What else? We have rau mùi, rau mùi, rau mùi, rau mùi. And also we have rau mùi tàu, rau mùi tàu. This one smells really, really good and is so good with duck. Rau mùi tàu, rau mùi tàu. Also we have rau bạc hà, rau bạc hà, rau bạc hà. Bạc hà is mint. Rau bạc hà is like peppermint. What else? We have hồi, hồi. Hồi is anise. Hồi. It smells really, really good. Hồi. And the very good friend of hồi is quế. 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 They go well together. They just go well together. Quế, hồi quế, hồi quế. Riêng, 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 galangal, riêng. This one goes really well with pork and duck. Yeah, riêng. What else? We have xả, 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 lemongrass, and this one is super good with chicken feet. We have chân gà xả ớt, chân gà xả ớt, chân gà xả ớt, chicken feet with lemongrass and chili. Super good. Also we have gừng, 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 ginger, gừng, gừng, and a friend of gừng is tỏi. We talked about it already, right? Tỏi, gừng, tỏi. Also we have lá chanh, lá chanh, lá chanh. Lá chanh is lemon leaves and is super good with boiled chicken. Trust me, only Vietnamese chicken is so good and is so sweet. I mean, the natural flavor is, oh my god, I'm addicted to it. Also, if you want to talk about soy sauce, we have xì dầu, xì dầu, xì dầu, and Vietnamese xì dầu Vietnam is very good. The sauce is very thick because the soybeans is good in Vietnam. Xì dầu. Also, we have dầu hào, dầu hào. Dầu hào is oyster sauce, and dầu hào is also very delicious in Vietnam because we have a lot of seafood, fresh seafood, right? So oysters are everywhere, and trust me, how Vietnamese oysters, absolutely good. Next one I want to introduce to you is ớt bột, ớt bột, ớt bột. Ớt bột is chili flakes. Ớt bột, ớt bột, ớt bột, and ớt tươi is a fresh chili. Ớt tươi, ớt tươi, ớt tươi. And if you want to talk about bell peppers, we use ớt chuông, ớt chuông, ớt chuông, ớt chuông, or ớt Đà Lạt. Ớt Đà Lạt because they're very famous and they're from Đà Lạt. Ớt Đà Lạt. Not a lot, right? But I'm so excited. Sorry if I'm too excited in this video, but I really like it, and I hope that I can inspire a little bit so you will have some more motivation in Vietnamese. I heard that some of you guys are struggling learning Vietnamese because you don't have a partner to practice with,
But if you really want it, you can do it. And trust me, because I struggle learning another language as well, and I know that Vietnamese is hard. But if you want to learn Vietnamese in the fastest, easiest, and most fun way, go to VietnamesePod101.com right now to get your free lifetime account and get your real lessons by real teachers. Thank you so much for watching this video today. Don't forget to like this video and subscribe the channel. And I'll see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin chào các bạn, mình Linh đây, rất vui được gặp lại các bạn. Hi guys, it's Linh. Welcome back to VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. So if you come to Vietnam for the first time and you need some basic phrases or you don't know how to answer some phrases in Vietnamese, trust me, this video is for you. And not only some basic phrases, but I'm gonna tell you how to answer some questions and how to survive restaurants in Vietnam. So let's see what we got. Now, the waiter might ask you a questions, for example, anh đi mấy người? So if you cannot understand the whole sentence, just listen to the keyword, mấy người. Like how many people do you have, okay? So just listen, and if you hear something like mấy người, or bao nhiêu người, so that means they want to know how many people you have. So the full sentence is anh đi mấy người, or anh đi bao nhiêu người, anh đi mấy người, or anh đi bao nhiêu người. Then the answer would be anh đi and number and người. Okay, easy, right? Anh đi, for example, you have two people, you can say anh đi hai người. Anh đi hai người if you're a man, okay? And if you're a woman, then you can say chị đi hai người. Chị đi hai người. And if you have more people than that, you can just replace the number. Anh đi người and chị đi người. Now, they might ask you another question, which is anh đã đặt bàn chưa? Anh đã đặt bàn chưa? Anh đã đặt bàn chưa? So, if you don't understand the whole sentence, but if you hear something like đặt bàn, so reservation. So that means, have you reserved a table yet? Or do you have a table already reserved? Something like that. So, anh chị đã đặt bàn chưa? Anh chị đã đặt bàn chưa? Then in this situation, if you already reserved, then you can say rồi. Rồi means already. And if you want to be more specific, then you can say anh chị đặt bàn tên. And then you put your name after that. For example, chị đặt bàn tên Linh. Chị đặt bàn tên Linh. Chị đặt bàn tên Linh means I reserved a table under Linh, okay? And if you haven't reserved yet, you can say anh chưa đặt bàn. Anh chưa đặt bàn. Anh chưa đặt bàn, okay? So remember the keyword, đặt bàn. Alright, next one, if you already settled at some tables, so you want to ask whether this restaurant has something. So the structure is em có không? That means, do you have blah blah blah. Em có không? For example, do you have any let's say, do you have any do you have vegetables? So you can say em có rau sống không? Em có rau sống không? Em có rau sống không means, do you have any vegetables? Or if you want to ask if they have any fruits for desserts, you can say em có hoa quả không? Em có hoa quả không? Em có hoa quả không? Okay, so basically this question literally means do you have anything? But it means can I have something? Okay, another example would be em có bia Hà Nội không? Em có bia Hà Nội không? Em có bia Hà Nội không? Bia Hà Nội is very famous in Vietnam, so you want to say do you have
Hà Nội beer. Em có bia Hà Nội không? Okay. So remember the structure. Em có, and then the thing that you want, and then không. Do you have anything? Or I would like something. Now, next one. If you want to be more specific, if you want to order something, then please use this structure. It's very easy. So, first one is cho anh or cho tôi, cho anh, and then the number of the dishes or the number, the portion, or the quantity, okay? And then the name of the dish, okay? And then the last one, it's maybe the size. So that is how you order in Vietnam. For example, cho anh một bát phở bò nhỏ, okay? Cho anh một bát phở bò nhỏ. Right, cho anh means like give me, okay? Cho anh một, quantity, right? Bát phở bò is like beef phở. Bát phở bò nhỏ is the size, okay? Cho anh một bát phở bò nhỏ. But we don't say like, can I have a small bowl of phở? But we have like phở, small. So it's opposite to English, okay? Cho anh một bát phở bò nhỏ. Alright, now let's use this structure for another example. Cho chị một cốc trà đá. Cho chị một cốc trà đá. Cho chị một cốc trà đá means like, can I have one iced tea please? Cho chị một cốc trà đá, or give me an iced tea please. Cho chị một cốc trà đá. Alright, another example would be cho chị hai cơm rang nhỏ. Cho chị hai cơm rang nhỏ. Cho chị hai cơm rang nhỏ means like, give me two fried rice, two small fried rice, okay? Cho chị hai cơm rang nhỏ. Alright, so one more time. Cho tôi, or cho anh, or cho chị, and then the number, the quantity, and then the dish, and then the size, okay? Now, if you want to ask the price of something, then you can just simply say món này bao nhiêu tiền? Món này bao nhiêu tiền? Món này bao nhiêu tiền? So it's grammatically correct, and if you want to make it very short and convenient and most natural, then we can just say bao nhiêu, bao nhiêu, bao nhiêu. But sometimes only bao nhiêu is not very polite, and because it's too short, right? So bao nhiêu hả em is okay. Bao nhiêu hả em is like hey, how much is it? Bao nhiêu hả em? Now, if you want to ask if this dish is good for two people, or you don't know whether this dish is good for like how many people, then you can simply ask a question. Món này cho mấy người ăn? Món này cho mấy người ăn? Món này cho mấy người ăn means like, how many people is this dish good for? Món này cho mấy người ăn, okay? And they will say like 2 people, 3 people, or just a single dish. Also, if you want to ask what dish or which dish is most famous or most popular in this restaurant, we have a sentence for that. Món gì nổi tiếng nhất ở đây? Món gì nổi tiếng nhất ở đây? Món gì means which dish. Nổi tiếng means famous. Nhất, most famous. Ở đây means here. So it's like, what is the most famous dish here? Món gì nổi tiếng nhất ở đây? Also, if you want to use nổi tiếng, because it's very like, it sounds very big, right? Nổi tiếng means famous. And another word, another more natural word that you can use is đắt hàng. Đắt hàng. This is very casual. This word is very casual and it's informal, okay? Món gì đắt hàng nhất ở đây? Món gì đắt hàng nhất ở đây? That means like, what is the best seller here? Or what is the most favorite dish here? Món gì đắt
hàng nhất ở đây. Now, if you don't want any specific kind of ingredients, you can use this sentence. Anh không ăn. Anh or tôi or chị. Anh không ăn. Anh không ăn means I don't eat something, and then you add the ingredients or the flavor that you don't want. For example, anh không ăn ớt. Anh không ăn ớt. Anh không ăn ớt. Anh không ăn ớt. Anh không ăn ớt means I don't eat chili or no spicy, please. Anh không ăn ớt. Or if you don't eat mắm tôm. Mắm tôm. Mắm tôm is like the number one famous ingredients in Vietnam. Mắm tôm is the shrimp paste. If you don't eat that, if you can't stand the smell and you're not familiar with the flavor, you can say anh không ăn mắm tôm. Anh không ăn mắm tôm. Anh không ăn mắm tôm means I don't eat shrimp paste. I don't eat mắm tôm. But please try. Also, a lot of people cannot eat spring onion. For example, in phở. Phở, you know, right? So some people can't eat that. So you can say anh không ăn hành. Anh không ăn hành. Anh không ăn hành. Okay? Now, after eating, so those are like almost everything that you can use just to order what you want. And after eating, if you want to pay the bill, then you can say em ơi tính tiền. Em ơi tính tiền. Okay, so that is how we call the waiters in Vietnam. Em ơi tính tiền. Tính tiền, tính tiền. Yeah, or if they can't hear you, just like give them a sign. Em ơi tính tiền. Em ơi tính tiền. That means can I pay please or check please or can I have the bill please? Em ơi tính tiền, okay? For example, most of the restaurants in Vietnam are like some very casual restaurants that you will have to pay by cash. But nowadays there are more like big restaurants and they also use some technology. So you can ask, if you want to pay by credit cards, you can ask, anh trả thẻ được không? Anh trả thẻ được không? Anh trả thẻ được không? That means can I pay by credit cards? But if you cannot make a long sentence, you can just say trả thẻ. Trả thẻ. Trả thẻ. Okay? Trả thẻ means credit cards. And I would like to notice you that in Vietnamese, if you just speak short sentences or words like that, it doesn't sound so respectful, okay? But since you are foreigners, so we understand. But if local people speaking together like that, that is not very polite. So, if you can't make the full sentence, like anh trả thẻ được không? Then you can say trả thẻ with a very like respectful gesture, so they would understand you. Okay, anh trả thẻ được không? Alright, last one, if you are happy with the food, if you are happy with the service and the restaurant, you can just, if you want to give them some tip, then you can say không cần trả lại. For example, if your bill is like 220 Vietnam dong, 220,000 Vietnam dong, and you want to give them like 250 and you don't need change, then you can say không cần trả lại. Không cần trả lại. Không cần trả lại means like no change needed. So that is a very nice way to say that the rest is yours, or that's okay. So that would also bring some joy and happiness to the waiters as well. So không cần trả lại. Alright, that's it for today. Thank you so much for watching this video.
If you like this video, please give us a like and subscribe. And also, if you want to learn Vietnamese in the fastest, easiest, and most fun way, go to VietnamesePod101.com for your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. Thank you so much again and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Cấp trên, superior. Cấp trên, cấp trên, superior. Tôi phải báo cáo với cấp trên mỗi sáng. I have to report to my superior every morning. Tôi phải báo cáo với cấp trên mỗi sáng. Công ty, company. Công ty, công ty, company. Công ty của tôi rất xa nhà. My company is very far from home. Công ty của tôi rất xa nhà. Lương, salary. Lương, lương, salary. Tiền lương là bao nhiêu? How much is the salary? Tiền lương là bao nhiêu? Radio, radio. Radio, radio. Cái radio mở khi tôi làm việc. The radio is playing in the background while I work. Cái radio mở khi tôi làm việc. TV, television. TV, TV, television. Tôi chỉ đang xem TV thôi. I'm just watching television. Tôi chỉ đang xem TV thôi. Internet, internet. Internet, internet, internet. Internet đã trở nên phổ biến ở Việt Nam. Internet has become popular in Vietnam. Internet đã trở nên phổ biến ở Việt Nam. Báo, newspaper. Báo, báo, newspaper. Thẻ cào được bán ở các sạp báo. Scratch cards are sold at newspaper stands. Thẻ cào được bán ở các sạp báo. Kênh tin tức, news channel. Kênh tin tức, kênh tin tức, news channel. Mỗi buổi tối tôi đều bật kênh tin tức. I turn on the news channel in the evening. Mỗi buổi tối tôi
đều bật kênh tin tức. Nhạc cụ. Musical instrument. Nhạc cụ. Nhạc cụ. Musical instrument. Có rất nhiều loại nhạc cụ. There are many kinds of musical instruments. Có rất nhiều loại nhạc cụ. Bức tranh. Painting. Bức tranh. Bức tranh. Painting. Tôi tự vẽ bức tranh này. I painted this painting myself. Tôi tự vẽ bức tranh này. Nhà hát. Theater. Nhà hát. Nhà hát. Theater. Chúng tôi có vé xem tại nhà hát vào tối thứ Sáu này. We have tickets to the theater for this Friday night. Chúng tôi có vé xem tại nhà hát vào tối thứ Sáu này. Nhạc kịch. Musical. Nhạc kịch. Nhạc kịch. Musical. Một vở nhạc kịch có thể kể một câu chuyện bằng những bài hát. A musical can tell a story with songs. Một vở nhạc kịch có thể kể một câu chuyện bằng những bài hát. Opera. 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 Opera đã bắt đầu ở Ý vào thế kỷ thứ 16. Opera began in Italy in the 16th century. Opera đã bắt đầu ở Ý vào thế kỷ thứ 16. Thư giãn. Relax. Thư giãn. Thư giãn. Relax. Thư giãn và thưởng thức phim. Relax and enjoy the movie. Thư giãn và thưởng thức phim. Bảng trắng. Whiteboard. Bảng trắng. Bảng trắng. Whiteboard. Bảng trắng là một phương tiện để giải thích điều gì đó một cách trực quan. A whiteboard is a perfect means to demonstrate something visually. Bảng trắng là một phương tiện để giải thích điều gì đó một cách trực quan. Bảng đen. Blackboard. Bảng đen. Bảng đen. Blackboard. Sau buổi học, tôi muốn bạn ở lại xóa bảng đen. After class, I want you to stay and erase the blackboards. Sau buổi học, tôi muốn bạn ở lại
xóa bảng đen. Bài kiểm tra. Test. Bài kiểm tra. Bài kiểm tra. Test. Bài kiểm tra hôm nay rất khó. Today's test was very difficult. Bài kiểm tra hôm nay rất khó. Sách giáo khoa. Textbook. Sách giáo khoa. Sách giáo khoa. Textbook. Hãy dở sách giáo khoa trang 10. Please open your textbook to page 10. Hãy dở sách giáo khoa trang 10. Trước. Front. Trước. Trước. Front. Đặt biển hiệu phía trước tòa nhà. Put the sign in front of the building. Đặt biển hiệu phía trước tòa nhà. Công việc. Job. Công việc. Công việc. Job. Tôi đã bắt đầu công việc này vào năm ngoái. I started this job last year. Tôi đã bắt đầu công việc này vào năm ngoái. Chủ tịch. President. Chủ tịch. Chủ tịch. President. Chủ tịch công ty mới có 36 tuổi. The company president is only 36 years old. Chủ tịch công ty mới có 36 tuổi. Ngành công nghiệp. Industry. Ngành công nghiệp. Ngành công nghiệp. Industry. Việt Nam sử dụng bông cho ngành công nghiệp dệt may. Vietnam uses cotton in its textile industry. Việt Nam sử dụng bông cho ngành công nghiệp dệt may. Thắt lưng. Belt. Thắt lưng. Thắt lưng. Belt. Người đàn ông quên cái thắt lưng. The man forgets his belt. Người đàn ông quên cái thắt lưng. Đồng xu. Coin. Đồng xu. Đồng xu. Coin. Máy bán hàng này chỉ nhận đồng xu thôi. This vending machine only takes coins. Máy bán hàng này chỉ nhận đồng xu thôi.
Tiền. Money. Tiền. Tiền. Money. Rút tiền bằng ATM rất tiện lợi. Withdrawing money from the ATM is very convenient. Rút tiền bằng ATM rất tiện lợi. Thẻ ghi nợ. Debit card. Thẻ ghi nợ. Thẻ ghi nợ. Debit card. Thẻ ghi nợ sẽ trực tiếp rút tiền từ tài khoản của chủ thẻ. Debit cards directly withdraw funds from the holder's accounts. Thẻ ghi nợ sẽ trực tiếp rút tiền từ tài khoản của chủ thẻ. Hóa đơn. Bill. Hóa đơn. Hóa đơn. Bill. Anh phục vụ bàn ơi, cho tôi hóa đơn. Waiter, the bill. Anh phục vụ bàn ơi, cho tôi hóa đơn. Nhiếp ảnh. Photography. Nhiếp ảnh. Nhiếp ảnh. Photography. Bạn đang học nhiếp ảnh à? Are you studying photography? Bạn đang học nhiếp ảnh à? Cởi. Take off. Cởi. Cởi. Take off. Hãy cởi giày trước khi đi ngủ. Take off your shoes before you go to bed. Hãy cởi giày trước khi đi ngủ. Phòng ngủ. Bedroom. Phòng ngủ. Phòng ngủ. Bedroom. Phong cảnh nhìn từ phòng ngủ rất đẹp. The view from the bedroom is beautiful. Phong cảnh nhìn từ phòng ngủ rất đẹp. Bếp. Kitchen. Bếp. Bếp. Kitchen. Tôi đã lau chùi nhà bếp. I cleaned up the kitchen. Tôi đã lau chùi nhà bếp. Phòng tắm. Bathroom, not the toilet or restroom. Phòng tắm. Phòng tắm. Bathroom, not the toilet or restroom. Phòng tắm chỉ có một cửa sổ nhỏ xíu. The bathroom has a tiny window. Phòng tắm chỉ có một cửa sổ nhỏ xíu.
tốt nghiệp, graduation, tốt nghiệp, tốt nghiệp, graduation. Tôi đến chúc mừng cô ấy đã tốt nghiệp đại học. I came to congratulate her on her university graduation. Tôi đến chúc mừng cô ấy đã tốt nghiệp đại học. Sự thăng chức, promotion. Sự thăng chức, sự thăng chức, promotion. Anh ấy xứng đáng với sự thăng chức này. He earned this promotion. Anh ấy xứng đáng với sự thăng chức này. Ngày kỷ niệm, anniversary. Ngày kỷ niệm, ngày kỷ niệm, anniversary. Tôi đã đánh dấu ngày kỷ niệm của chúng tôi trên lịch. I marked our anniversary on the calendar. Tôi đã đánh dấu ngày kỷ niệm của chúng tôi trên lịch. Đám tang, funeral. Đám tang, đám tang, funeral. Mọi người thường mặc đồ màu đen trong đám tang. People usually wear black clothes in funeral. Mọi người thường mặc đồ màu đen trong đám tang. Đám cưới, wedding. Đám cưới, đám cưới, wedding. Tôi đã chuẩn bị quà để mừng đám cưới của An. I have prepared a present to congratulate An on his wedding. Tôi đã chuẩn bị quà để mừng đám cưới của An. Giải thích, explain. Giải thích, giải thích, explain. Làm ơn giải thích giúp tôi. Please explain it to me. Làm ơn giải thích giúp tôi. Phía sau, back. Phía sau, phía sau, back. Lũ trẻ đang đánh nhau ở phía sau của xe ô tô. The kids are fighting in the back of the car. Lũ trẻ đang đánh nhau ở phía sau của xe ô tô. Phía đông, east. Phía đông, phía đông, east. Mặt trời mọc ở phía đông. The sun rises in the east. Mặt trời mọc ở phía đông. Cà vạt, necktie.
Cà vạt. Cà vạt. Necktie. Người đàn ông đang thắt cà vạt có sọc. The man is tying a striped necktie. Người đàn ông đang thắt cà vạt có sọc. Vest. Suit. Vest. Vest. Suit. Đừng bao giờ mặc vest và đi giày thể thao cùng lúc. Never wear a suit and a pair of sport shoes together. Đừng bao giờ mặc vest và đi giày thể thao cùng lúc. Giày thể thao. Sneakers. Giày thể thao. Giày thể thao. Sneakers. Chạy bộ với giày thể thao. Run in sneakers. Chạy bộ với giày thể thao. 21. 21. 21. 21. 21. Tòa nhà có 21 tầng. The building has 21 stories. Tòa nhà có 21 tầng. 22. 22. 22. 22. 22. Con số yêu thích của cô ấy là 22. 22 is her favorite number. Con số yêu thích của cô ấy là 22. 33. 33. 33. 33. 33. Cuốn sách này có 33 trang. This book has 33 pages. Cuốn sách này có 33 trang. 44. 44. 44. 44. 44. 44 là mã điện thoại quốc tế của Vương quốc Anh. 44 is the international country code for calls to the United Kingdom. 44 là mã điện thoại quốc tế của Vương quốc Anh. 55. 55. 55. 55. 55. 55 cm tương đương với 21,65 inch. 55 centimeters is equal to 21.65 inches. 55 cm tương đương với 21,65 inch. Sinh viên. Student. Sinh viên. Sinh viên. Student. Cô ấy là sinh viên đại học. She's a university student.
Cô ấy là sinh viên đại học. Xem, watch. Xem, watch. Sau khi xem TV, tôi đi ngủ ngay. After watching TV, I go to bed immediately. Sau khi xem TV, tôi đi ngủ ngay. Phòng học, classroom. Phòng học, phòng học, classroom. Chỉ có một mình cô ấy trong phòng học. She was alone in the classroom. Chỉ có một mình cô ấy trong phòng học. Trường học, school. Trường học, trường học, school. Đừng hút thuốc trong trường học. Don't smoke in school. Đừng hút thuốc trong trường học. Ghế, chair. Ghế, ghế, chair. Tôi mua một cái gối tựa lưng cho cái ghế ở trường của tôi. I bought a cushion for my school chair. Tôi mua một cái gối tựa lưng cho cái ghế ở trường của tôi. Bàn học, school desk. Bàn học, bàn học, school desk. Cái ghế gắn liền với bàn học. The chair is attached to the school desk. Cái ghế gắn liền với bàn học. Lướt web, surf the internet. Lướt web, lướt web, surf the internet. Mỗi tối trước khi đi ngủ tôi đều lướt web. I surf the internet every night before bed. Mỗi tối trước khi đi ngủ tôi đều lướt web. Phía Bắc, north. Phía Bắc, phía Bắc, north. La bàn luôn chỉ về phía Bắc. A compass always points north. La bàn luôn chỉ về phía Bắc. Trả lại, return. Trả lại, trả lại, return. Khi nào thì tôi phải trả lại nó? When must I return it? Khi nào thì tôi phải trả lại nó? Tắm, bathe. Tắm, tắm, bathe. Hãy tắm bằng xà phòng và nước hàng ngày. Bathe with soap and water every day. Hãy tắm bằng xà phòng
và nước hàng ngày. Ngủ. Sleep. Ngủ. Ngủ. Sleep. Hôm nay tôi muốn đi ngủ sớm. I want to go to sleep early today. Hôm nay tôi muốn đi ngủ sớm. Phía Nam. South. Phía Nam. Phía Nam. South. Mexico nằm ở phía nam nước Mỹ. To the south of the United States is the country of Mexico. Mexico nằm ở phía nam nước Mỹ. Quần áo ngủ. Pajamas. Quần áo ngủ. Quần áo ngủ. Pajamas. Cậu bé đang mặc quần áo ngủ. The boy is wearing pajamas. Cậu bé đang mặc quần áo ngủ. Áo ngực. Brassiere. Áo ngực. Áo ngực. Brassiere. Cái áo ngực này được làm bằng lụa. This brassiere is made of silk. Cái áo ngực này được làm bằng lụa. Thức dậy. Wake up. Thức dậy. Thức dậy. Wake up. Khi gà trống gáy, tôi sẽ thức dậy. When the rooster crows, I will wake up. Khi gà trống gáy, tôi sẽ thức dậy. Đi làm. Commute. Đi làm. Đi làm. Commute. Mọi người đã đi làm vào buổi sáng. The people commuted in the morning. Mọi người đã đi làm vào buổi sáng. Ăn. Eat. Ăn. Ăn. Eat. Ăn một chút nữa đi. Eat a little more. Ăn một chút nữa đi. Nghệ thuật. Art. Nghệ thuật. Nghệ thuật. Art. Tôi học chuyên ngành nghệ thuật. I'm an art major. Tôi học chuyên ngành nghệ thuật. Văn học. Literature. Văn học. Văn học. Literature.
Odyssey là tác phẩm thuộc mảng văn học cổ điển. The Odyssey is a classic piece of literature. Odyssey là tác phẩm thuộc mảng văn học cổ điển. Phim, movie. Phim, movie. Xem một bộ phim trên TV màn hình rộng. Watch a movie on a big screen TV. Xem một bộ phim trên TV màn hình rộng. Âm nhạc, music. Âm nhạc, music. Nhiều người nói rằng âm nhạc là ngôn ngữ chung trên toàn thế giới. Some people say music is the universal language. Nhiều người nói rằng âm nhạc là ngôn ngữ chung trên toàn thế giới. Trả lời, answer. Trả lời, trả lời, answer. Vui lòng trả lời câu hỏi đó một lần nữa. Answer that question once again, please. Vui lòng trả lời câu hỏi đó một lần nữa. Dạy, teach. Dạy, teach. Anh ơi, anh dạy em chơi piano nhé. Brother, please teach me how to play the piano. Anh ơi, anh dạy em chơi piano nhé. Hỏi, ask. Hỏi, ask. Nếu bạn có câu hỏi gì, hãy hỏi tôi bây giờ. If you have any questions, please ask me now. Nếu bạn có câu hỏi gì, hãy hỏi tôi bây giờ. Đóng, close. Đóng, close. Hãy đóng sách lại. Close your book. Hãy đóng sách lại. Sự ra đời, birth. Sự ra đời, sự ra đời, birth. Chúng tôi ăn mừng ngày ra đời hàng năm. We celebrate our birth every year. Chúng tôi ăn mừng ngày ra đời hàng năm. Làm việc, work. Làm việc, work. Chị ấy làm việc từ 6 giờ sáng đến 9 giờ tối. She works from 6 a.m. till 9 p.m. Chị ấy làm việc
từ 6 giờ sáng đến 9 giờ tối. Bật, turn on. Bật, but, turn on. Bật tivi lên để chúng tôi có thể xem tin tức. Turn on the television so we can watch the news. Bật tivi lên để chúng tôi có thể xem tin tức. Tắt, turn off. Tắt, tắt, turn off. Tắt đèn, turn off the lights. Tắt đèn. Đi ăn ở ngoài, eat out. Đi ăn ở ngoài, đi ăn ở ngoài, eat out. Mọi người thường thích đi ăn ở ngoài vào cuối tuần. People like to eat out on the weekends. Mọi người thường thích đi ăn ở ngoài vào cuối tuần. Tham dự, attend. Tham dự, tham dự, attend. Tất cả mọi người trong phòng đang tham dự một cuộc họp. Everyone in the department is attending a meeting. Tất cả mọi người trong phòng đang tham dự một cuộc họp. Phía Tây, west. Phía Tây, phía Tây, west. Mặt trời lặn ở phía Tây. The sun sets in the west. Mặt trời lặn ở phía Tây. Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Vietnamese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Một người đàn ông đang báo cáo về đánh giá doanh số công ty của ông ấy tại một buổi họp. Ông ấy đang sử dụng hai biểu đồ nào cho bài thuyết trình của mình? Xin quý vị nhìn vào tài liệu đã phát. Biểu đồ phía bên trái cho thấy doanh số của công ty chúng ta trong suốt 3 năm qua và doanh số dự tính cho năm nay. Còn biểu đồ phía bên phải biểu thị doanh số từng tháng cho tới tháng 10 năm nay. Bây giờ xin hãy nhìn vào biểu đồ bên trái. Nó cho thấy rằng doanh số đang dần dần tăng trong suốt 3 năm qua. Và nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số thì tổng doanh số cho năm nay sẽ cho thấy sự tăng trưởng hơn cả năm ngoái. Tiếp theo, xin hãy nhìn vào biểu đồ bên phải. Biểu đồ bên phải cho thấy rằng những chiến dịch chúng ta đã làm vào tháng 4 và tháng 8 đã có hiệu quả rõ rệt. Tôi thấy rồi, nhưng doanh số đã giảm vào tháng 5 và tháng 9 ngay sau các chiến dịch. Vâng, nhưng ảnh hưởng ngược lại này là không thể tránh khỏi. Tôi kỳ vọng là doanh số cho cả năm nay sẽ tăng vượt năm ngoái nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số của chúng ta. Ông ấy đang sử dụng hai biểu đồ nào cho bài thuyết trình của mình? Một người đàn ông đang báo cáo về đánh giá doanh số công ty của ông ấy tại một buổi họp. Ông ấy đang sử dụng hai biểu đồ nào cho bài thuyết trình của mình? Xin quý vị nhìn vào tài liệu đã phát. Biểu đồ phía bên trái cho thấy doanh số của công ty chúng ta trong suốt 3 năm qua và doanh số dự tính cho năm nay.
Còn biểu đồ phía bên phải biểu thị doanh số từng tháng cho tới tháng 10 năm nay. Bây giờ xin hãy nhìn vào biểu đồ bên trái. Nó cho thấy rằng doanh số đang dần dần tăng trong suốt 3 năm qua. Và nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số thì tổng doanh số cho năm nay sẽ cho thấy sự tăng trưởng hơn cả năm ngoái. Tiếp theo, xin hãy nhìn vào biểu đồ bên phải. Biểu đồ bên phải cho thấy rằng những chiến dịch chúng ta đã làm vào tháng 4 và tháng 8 đã có hiệu quả rõ rệt. Tôi thấy rồi, nhưng doanh số đã giảm vào tháng 5 và tháng 9 ngay sau các chiến dịch. Vâng, nhưng ảnh hưởng ngược lại này là không thể tránh khỏi. Tôi kỳ vọng là doanh số cho cả năm nay sẽ tăng vượt năm ngoái nếu chúng ta có thể tiếp tục tăng doanh số của chúng ta. Một người đàn ông chuẩn bị tham gia câu lạc bộ thể thao và đang nhận thông tin về các điều khoản của câu lạc bộ. Anh ấy sẽ chọn tư cách hội viên nào? Xin hãy để tôi bắt đầu bằng việc giải thích về các loại thẻ hội viên khác nhau của câu lạc bộ chúng tôi như đã đề cập trong tài liệu quảng cáo này. Hội viên thường xuyên có thể sử dụng phòng tập thể dục và bể bơi vào bất cứ thời gian nào của bất cứ ngày nào trong tuần. Nhưng chúng tôi cũng cung cấp tư cách hội viên buổi sáng sớm, cho phép mọi người có thể sử dụng các trang thiết bị chỉ vào buổi sáng sớm và tư cách hội viên buổi tối cho những người chỉ muốn đến vào buổi tối. Thời gian cho các hội viên tham gia buổi sáng sớm là lúc nào? Các hội viên tham gia buổi sáng sớm có thể sử dụng trang thiết bị từ 6 giờ sáng tới 10 giờ sáng và hội viên buổi tối có thể sử dụng từ 6 giờ tối cho đến 11 giờ tối. Tôi hiểu rồi. Vậy hội viên buổi sáng có thể ghé qua và sử dụng các thiết bị trên đường đi làm của họ. Đúng vậy ạ. Loại buổi sáng sớm rất phổ biến với những người có công việc làm từ 9 đến 5 giờ và chúng tôi cũng cung cấp tư cách hội viên chỉ dành cho phòng tập thể dục hoặc chỉ dành cho bể bơi nếu anh chỉ muốn sử dụng một trong số đó. Tôi muốn sử dụng cả phòng tập thể dục và bể bơi. Tôi nghĩ tôi sẽ sử dụng phòng tập thể dục vào buổi sáng sớm trước khi đi làm vào ngày thường và sử dụng bể bơi vào cuối tuần. Chị có thể loại hội viên bao gồm kiểu như là buổi sáng sớm cho ngày thường, nhưng cả ngày cho cuối tuần không? Chúng tôi rất xin lỗi quý khách, nhưng chúng tôi không cung cấp loại thẻ hội viên như vậy. Ok, tôi không nghĩ là mình có thể dậy sớm vào cuối tuần được nên tôi sẽ chọn loại thẻ hội viên này. Anh ấy sẽ chọn tư cách hội viên nào? Một người đàn ông chuẩn bị tham gia câu lạc bộ thể thao và đang nhận thông tin về các điều khoản của câu lạc bộ. Anh ấy sẽ chọn tư cách hội viên nào? Xin hãy để tôi bắt đầu bằng việc giải thích về các loại thẻ hội viên khác nhau của câu lạc bộ chúng tôi như đã đề cập trong tài liệu quảng cáo này. Hội viên thường xuyên có thể sử dụng phòng tập thể dục và bể bơi vào bất cứ thời gian nào của bất cứ ngày nào trong tuần. Nhưng chúng tôi cũng cung cấp tư cách hội viên buổi sáng sớm, cho phép mọi người có thể sử dụng các trang thiết bị chỉ vào buổi sáng sớm và tư cách hội viên buổi tối cho những người chỉ muốn đến vào buổi tối. Thời gian cho các hội viên tham gia buổi sáng sớm là lúc nào? Các hội viên tham gia buổi sáng sớm có thể sử dụng trang thiết bị từ 6 giờ sáng tới 10 giờ sáng và hội viên buổi tối có thể sử dụng từ 6 giờ tối cho đến 11 giờ tối. Tôi hiểu rồi. Vậy hội viên buổi sáng có thể ghé qua và sử dụng các thiết bị trên đường đi làm của họ. Đúng vậy ạ. Loại buổi sáng sớm rất phổ biến với những người có công việc làm từ 9 đến 5 giờ và chúng tôi cũng cung cấp tư cách hội viên chỉ dành cho phòng tập thể dục hoặc chỉ dành cho bể bơi nếu anh chỉ muốn sử dụng một trong số đó. Tôi muốn sử dụng cả phòng tập thể dục và bể bơi. Tôi nghĩ tôi sẽ sử dụng phòng tập thể dục vào buổi sáng sớm trước khi đi làm vào ngày thường và sử dụng bể bơi vào cuối tuần. Chị có thể loại hội viên bao gồm kiểu như là buổi sáng sớm cho ngày thường, nhưng cả ngày cho cuối tuần không? Chúng tôi rất xin lỗi quý khách, nhưng chúng tôi không cung cấp loại thẻ hội viên như vậy. Ok, tôi không nghĩ là mình có thể dậy sớm vào cuối tuần được nên tôi sẽ chọn loại thẻ hội viên này. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time. Hey everyone, welcome to the monthly review, the monthly show on language learning, where you discover new learning strategies, motivational tips, study tools, and resources. By the way, all the lessons and bonuses you're about to see can be downloaded for free on our website.
So click the link in the description right now to sign up for your free lifetime account. Okay, today's topic is how to create long-lasting habits for language learning. Our lives are governed by routines and habits, and a lot of the time we're doing things out of habit without having to think or motivate ourselves. So what if you could do the same for language learning? You can easily slide in, start learning without needing to push yourself. If you could, you'd succeed with the language. And that's why today you'll discover 1. How habits work, 2. Tricks for creating strong habits for language learning, and 3. How to create your own habits. How to create long-lasting habits for language learning. Part 1. Tricks for creating strong habits for language learning. Is language learning a habit for you? If not, then you've probably tried and struggled with creating that habit. Why? If you think about it, the way our behavior works is, if you get a good result or reward, you do it again. And if you get punished or if you don't see a good result, you tend not to do it again. So we're all kind of wired to want results, to stay motivated or see progress. But with long-term goals like language learning or fitness, for example, it takes that time to see some results. So it's understandable why it's hard for learners to make language learning a habit. You can come up with a nice routine on paper, but if you can't physically stick with it, it's kind of useless. The trick is to keep going until it becomes a habit. So what should you do to create a habit? Well, there are a few tricks for that. First, set a specific time and location dedicated to learning language. That could be your house, a cafe, or on the train. The reason you should start with time and location is because many of our habits are ruled by time and location. If it's 8 p.m., we know it's dinner time. If it's midnight, it's time to brush your teeth. And if you're at the office, a location, it's time to work. And if you're at a gym, it's time to work out. So by doing this, you give yourself a plan to work from. If it's 8 p.m., you automatically know to learn language in the set place. The second tip is similar to the first. Create an environment that's good for language learning, where it's easy for you to learn. As mentioned earlier, location can set the theme of your behavior and habit. If you're in a library, you're more likely to read. If you're at the gym, you're more likely to work out. So you can turn a room or a corner of a room into a learning space where you can easily pop in and start learning without getting distracted by TV, your phone, or a pile of clothes on your couch. Again, your environment can make it easy to stick with habits, or it can break your habits. For example, if you want to work out, if you had a gym on the first floor of your building, it'd be much easier to go, right? But if it was 5 blocks away, then it's out of your immediate environment and not as easy to get to. Similarly, if you decide to learn a language on the couch and next to your TV, it won't work out as well because your environment isn't suited to learning. You'd want a place with no external distractions. The third thing you can do is piggybacking or habit stacking. In other words, combining a habit that you already have with a new one that you want to have. So take a look at your existing habits and routines throughout the day. For example, let's say you commute to work or school for 30 minutes. If you can multitask while doing this, then this is a great place to squeeze in language learning. If you eat lunch at 1 p.m., you can piggyback on top of this routine and listen to our audio lessons. And there's a good chance it will stick because you're piggybacking on top of an existing habit that you have no problem sticking with. The fourth tip is called the 2-minute rule. In other words, just learn a language for 2 minutes and then walk away. The whole point here is to master the habit of showing up and learning. 2 minutes isn't enough to make progress, but for a beginner who doesn't have good habits to start with, this is more than enough. It's enough to build a habit. Remember, with habits, it's not about how many hours you put in right now, it's how many times you've done it, the frequency. So someone that did 100 2-minute lessons for 2 weeks will have a much stronger habit than someone that learned for 1 hour a day for 2 weeks and wore themselves out. The fifth tip is to track your habits, and it's something you can do with a calendar, where you cross the days on a calendar every time you learn your target language. Having that habit tracker does 2 things. First, it keeps the habit on top of your mind, and second, it gives you that reward or result. So if you're consistent, you have the visual proof right in front of you. If you're not, well, at least now you know your progress. Now, how long does it take to form a habit? Some say 21 days, and then there are studies that say 2 months on average.
But remember, the most important part, again, is frequency. The current habits you have, you've done them hundreds and hundreds of times, which is what makes them automatic. So if anything, you'll want to aim for frequency instead of a specific number of days. Now, what about you? How can you apply these tips? Let's get into part 2. Part 2, recap on how to create your own habits. As you already know, our lives are governed by routines and habits, and a lot of the time, we're doing things out of habit without having to think or motivate ourselves. Now, imagine if you could do that for language learning, where you can easily slide in and start learning without needing to push yourself. That's where habits come in. Habits start with a cue, which is an outside signal. For example, it's 8 p.m., or you smell some food at 8 p.m. Then a craving. If you eat dinner at 8 p.m., you'll start wanting to eat. Then the response, you eat. And then the reward, you feel satisfied. But building habits is tricky, especially when there's no instant reward. And there's no instant reward with language learning. We're wired more so for instant rewards. So what can you do? Here's a quick recap with examples for you to do. First, set a time and location. This one depends on you and how much free time you have. But keep it simple and don't aim high. For example, 8 p.m. to 8:10 p.m. at home, or 2 p.m. to 2:30 p.m. at the cafe every Saturday or Sunday. And the reason is that, again, time and location are powerful cues for our behavior. There's a certain time we sleep, eat, do work, and there are places where we work. And so if you want to build a habit, start here first. Second, create an environment that makes language learning easy. You can turn a room or a corner of a room into a learning space, where you don't have any distractions in the way and where it's easy to start learning. And if your home isn't the best place, then try a cafe. The whole point is to make learning easier to jump into. Third, piggyback on your existing routines and habits. In other words, combine language learning with the routine that you already do, like commuting to work, doing chores, or taking a walk. That way, your brain automatically starts associating your commute time as language time, and you can easily do a lesson without having to push and motivate yourself. So map out your daily schedule from morning to night and make it detailed. 8 a.m. wake up, 8:30 a.m. breakfast, commute at 9 a.m., arrive at work at 9:30 a.m., lunch at 1 p.m., and so on. Then look where you can multitask and stick language learning in. Fourth, use the 2-minute rule, meaning if you want to create a habit, do it only for 2 minutes and immediately walk away after. The whole point is to build the habit of showing up to language learning, and you don't need to put in hours there. It's all about how many times you've shown up, not the actual hours you've studied. And you can easily learn with our lessons or the word of the day emails. Fifth, track your habits and don't skip 2 days in a row. If you can track and measure something, that means you can also improve it. And the same applies to language learning. You can do this with a calendar, a productivity app, or a simple notebook. If you see that you were able to stick with learning for a week, you're more likely to keep at it without breaking the chain. Sixth, surround yourself with other language learners or get a language teacher. Like the environment, people also have a big impact on your habits. So if you're a Premium Plus user, be sure to take advantage of the teachers available in our program. Or you can sign up for live classes. Our next semester opens up in September for Japanese, Korean, Spanish, French, Chinese, Italian, German, and English. Now that you know how to create habits, leave a comment and tell us which trick you want to apply. You don't have to use them all, but pick at least one. So thank you for watching this episode of Monthly Review. Next time, we'll talk about tipping points, the secret signposts of language progress and success. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. See you next time. Bye! Want to speak more of your target language? Then you'll need to know more words and phrases. Except the problem is, memorizing word lists is painful and boring.
But the good news is you don't have to memorize for hours to boost your vocabulary and speak more. You can glance through our printable visual flashcards and easily master over 1,500 of the most common words. How to learn the 1,500 most common words with visual flashcards. And in this guide, you'll discover 1. How to get free access to visual flashcards, 2. How to learn words easily without painful memorization, and 3. Why these flashcards help you acquire words faster than typical word lists or digital flashcards. But first, if you're not a member of our language learning system, which gives you free access to this special resource, then be sure to sign up for a free lifetime account. Just click the link in the description to get your free lifetime account right now. First, what are visual flashcards? Visual flashcards are printable, illustrated flashcards that teach you over 1,500 of the most common words across 60 topics. Just download the PDFs, print them out in two-sided format, cut out the flashcards, and start learning. Now, how can you learn words fast with these flashcards? The best way to learn anything is not to cram or memorize for hours a day, but to go through and review the words for just a few minutes a day, every day. That repetition is what locks the language into your memory, and eventually you'll get used to the words like it's your own native language. Also, all flashcards include an image for each word, so your brain can easily create a connection between the image and the word and help you remember it better, instead of just relying on text, as is the case with most digital flashcards and word lists. Third, here's how you learn with the visual flashcards. After printing and cutting them out, you can go through the cards and review them for just a few minutes a day. Also, be sure to read the words out loud for speaking practice. You can also test yourself by looking at the meaning and trying to recall the word in the target language. If you don't remember, just flip the card over to get the answer. You can also have a friend test you. And you can place the cards on the objects they represent around your home. So for the card for the window, you can tape that to the window, and you'll quickly memorize the word after seeing it a few times. So if you want to speak more of your target language and add over 1,500 words to your vocabulary, download our printable visual flashcards right now for free. Just click the link in the description to sign up for a free lifetime account and get free access. If you're a beginner language learner, you've probably already realized just how many words there are that you need to learn, and you already feel overwhelmed by that thought alone. How is it possible to learn thousands of words when you can't remember the few words you learned last week? Well, the good news is, if you're a beginner, you don't need to know thousands to start speaking the language. How to learn the 100 most common words on loop. In this guide, you'll discover 1. Why 100 words is all you need as a beginner, and 2. How to master these 100 words without painful memorization with our free study tools. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. First, why are 100 words all you need as a beginner? Because overwhelming yourself with 1,000 words is not a good way to learn. And because of something called the 80-20 rule, or the Pareto principle. This states that 80% of your progress and results will come from just 20% of what you've done, meaning you'll get the best results from focusing on a few things instead of trying to do everything. In the case of language, learning the top 100 words helps you understand a lot of the language. So instead of overwhelming yourself by learning all the words, many of which you won't hear in daily conversations, you'll get much better results by focusing on the top 100 words, like you, this, that, today, Friday, and so on. And you can easily learn 100 words in a month if you learn around 3 to 4 words a day every day. In month 2, you can learn 100 more and slowly build your way up. Second, how can you do this? You can learn the 100 most common words with our learning system. When you join, just look for the vocabulary menu and click on 100 most common words in the drop-down menu. This study tool is 100% free for all members. For each word, you get a picture, the audio pronunciation, and an example sentence. You can simply review this list for a few minutes a day. Write the words out in a notebook, or you can use our slideshow tool and master these words without painful memorization.
Just click on View Slideshow and sit back and follow along. The slideshow will play one word after the other, along with the audio pronunciation, the meaning, the image, and the example sentence. You can also set it to play the target language only, without the translations. And even better, if you set the slideshow to play on loop, you can keep the words playing non-stop until they're stuck in your brain. Just imagine, you could spend a few days listening to the words on loop, master them all without hard work, and speak a lot of your target language. So, if you want to master the 100 most common words with our free word list and slideshow tool, then sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. You want to learn and speak the language, and you know that you need to learn more words so you can speak more, except memorizing words is boring and painful work. But what if you could skip that hard work and quickly review words in minutes a day and actually remember them in the long run? Keep watching. How to learn words fast without forced memorization. In this guide, you'll discover one proven tactic for learning words, which is much easier than brute memorization, 2, why you'll actually remember what you've learned, and 3, how to pick up hundreds of new words every month with one tool that all serious language learners love. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. So, what's the best way to learn words if you want to avoid the hard work of memorization? It's called spaced repetition. Spaced repetition is where you see a word today, then you see it again tomorrow, then in a few days, and so on, so that your learning gets spaced out over time. Spaced repetition learning is backed by science and helps you actually remember words, because first, you need repetition to learn anything. And second, you need to space out the learning over time, because your brain remembers better every time you come back to review. And that's something that won't happen if you spend hours cramming today only, which is also why you forget everything after a test that you've crammed for. So, how can you take advantage of this learning method to learn more words? Well, there's a study tool that all serious language learners love. It's called Spaced Repetition Flashcards. And you can find our flashcards in the vocabulary drop-down menu on the site. Inside, you already have the 100 must-know words deck prepared for you, so you can jump in and start learning right away. You can also make flashcard decks from words and phrases presented in our lessons, the 2000 core word list, words saved in your workbank, and our free vocab list. Just click on Study and Start Session to start learning. Third, once you start, the flashcards track your progress and sort your cards for you. So the tough words that you struggle with, you'll see them more often in a study session. And the easy words that you get right, they'll start getting spaced out. You'll see them again in 2 days, then 5 days, then 13 days, and so on. At which point, these words will start going into your long-term memory, and you'll never forget them. Once you're done with the study session, that's it for the day. And all of this takes just a few minutes. Then your flashcards will remind you when to study again and start introducing new words while spacing out the ones you already know. And that way you can easily master hundreds of words a month just by quickly reviewing words for a few minutes a day without the hard work of memorization. So take advantage of our flashcards right now. But if you don't yet have access to our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.